Chào các bạn, hôm nay mình sẽ thay hai cái CV boot ở phía trên cái axle ở phần từ cái hộp số đi ra ngoài cái bánh xe ở phía trước nha các bạn. Thì chiếc xe này là 2007 Toyota Avalon, rất đẹp, xe lại sang luxury car. Mình quay xung quanh sơ sơ cho các bạn xem rồi sau đó mình sẽ màu gold rất là đẹp ha. Khách hàng giữ rất là kỹ, xe 2007 Toyota Avalon. Model là XLX. Nước sơn vẫn còn rất bóng. Bây giờ mình lên phần trước nha. Hơi mờ nè. Khách giữ rất là kỹ, nước sơn vẫn còn rất đẹp như mới vậy. Rất là sạch. Mạ gỗ nè, đẹp không? 2007 như mới tinh vậy ha. Khách hàng giữ rất là kỹ. Phía sau nè các bạn. Ghế da nha. Quá sạch luôn. Avalon, ghế phía trước là tự động. Phần táp lô hiển thị nè, 168.828 dặm. Đời 2007. Khách giữ rất là sạch. Nút điều chỉnh máy nóng cũng như máy lạnh cho ghế ở phía trước, trái và phải. Máy CD đây. Động cơ 6 máy 3.5 lít. Ba chấm năm lít. Hai nghìn lẻ bảy nè các bạn. Rồi bây giờ mình bắt tay vô, mình sẽ tháo hai cái axle ở phía trước bánh xe từ trong hộp số đi ra để mình thay cái CV boot bên trong đó, nó bị rỉ mỡ bò. Rồi bữa nay mình sẽ thay cái axle là cái phần trục từ trong hộp số nó ra cái bánh xe đó các bạn. Ngay đây. Như các bạn nhìn thấy nè, cái cao su ở bên trong á nó bị rỉ mỡ bò ra rất là nhiều. Cái này cái bên ngoài thì nó còn khô. Thì có xe họ có thể bán là bên trong cái bút không, là cao su bên trong không, hoặc là có xe đó thì họ bán cái kit của nó là nó có hai cái bút luôn thì mình phải thay hai cái. Còn cái này nó bị rỉ cái bên trong thôi thì mình thay cái bên trong thôi. Này nó có bán. Thì những xe mà chạy cầu trước đó các bạn, như Camry, Corolla, Toyota Avalon mấy này nọ, thì mình cái cách thức tháo ra nó cũng như nhau. Cái bên tay trái là bên người lái thì nó ngắn hơn cái bên tay phải của người phụ bên kia.
cái bên kia thì nó dài hơn, thì ở phía giữa nó có cái snap ring là cái vòng sắt nó giữ lại đó, thì các bạn này cái snap ring nó ra, rồi mình dùng lại cái tuột nó vít dài mà là giống như xà beng vậy các bạn, mình này sát ở bên trong góc chỗ cái gần hộp số đó thì nó bung ra thôi. Bây giờ trước tiên á, là có loại xe Toyota đời mới giờ á, thì họ dùng có loại ốc siết vô như vậy nè các bạn, số 30. Rồi sau khi họ siết vô á, họ đóng sát xuống nè. Còn lại xe cũ á, thì họ siết vô rồi xong họ bỏ một cái pin đi qua cái lỗ để cho nó khỏi chạy lỏng ra. Còn cái dàn xe Toyota thì nó làm theo kiểu này như các bạn nhìn thấy đó. Mình lấy cái đồ nghề mình phải đục cho nó cao lên để mình mới dặn ốc ra được, trong hồi nó ăn răng này, hư cái cây trục axle này đó, mình phải tháo này ra. Nếu mà nó xét này nọ thì các bạn có thể xịt loại nhớt WD-40 vô đây để cho nó dễ ra. Nhưng cái đặc biệt đó là các bạn nhớ là phải tháo lỏng cái này ra nha, cái sợi dây này nè cho các bạn xem. Đây là tháo ngay chỗ đây nè, ốc số 10 đây nè, đây, ốc số 12 đây, hai cái này là được rồi. Nếu không thì tháo thêm ốc ở đây nữa là nó giữ cái cục cảm biến, nó giữ cho cái cục cảm biến của ABS đó, đó hệ thống chống phanh á. Đây mình sẽ tháo lỏng ra, chứ còn nếu không á, bạn không tháo để vậy đó các bạn, một khi mình muốn đẩy cái trục axle này ra thì mình phải kéo cái này ra, nó làm căng sợi dây này ra, nó sẽ bị đứt sợi dây điện bên trong, rồi nó sẽ nổi đèn báo lỗi cho hệ thống ABS. Mình không muốn điều đó. Thì bây giờ mình sẽ làm cái này cho các bạn xem, là mình sẽ đục cái này lên rồi mới dặn ốc số 30 nó ra, sau đó rồi mình mới tháo ba con ốc ở dưới này nè, 3 con ốc 17 này ra. Tất cả những cái việc này ở nhà bạn cũng có thể làm được, mình chỉ có những cái đồ nghề thôi. Như mình nói đó, hầu như xe Toyota loại chạy cầu trước á, thì cái này là con ốc số 30 nha các bạn, 30 mà mua lại nó có 12 cạnh đó, để cho mình cho các bạn xem. Đây là Snap on 30 nè, 12 cạnh nè các bạn thấy không. Thì có cái 12 cạnh hoặc là cái 6 cạnh, thì 6 cạnh nó vô không được, mặc dù là 30 mà không vô được thì phải 12 cạnh nha các bạn. Đây thì mình tháo này ra như mình nói vậy, xong tháo mấy cái ốc giữ cái sợi dây cho cái hệ thống ABS này ra, xong mình tháo thêm 3 con ốc phía dưới này ra, rồi mình dùng cái tuột nối vít to đó hay là xà beng á, mình nảy nó ra, mình lôi nguyên cây ra ngoài. Thì nếu mà ở nhà mình tiện á, nếu mà nó bị rỉ lâu rồi các bạn, nếu cái cao su này nó bị rỉ lâu rồi, nhớt mỡ bò nó ra hết rồi, là có thể nước với đất cát nó vô bên trong á, thì mình nên thay nguyên cây luôn thì nó dễ hơn. Còn nếu mà vừa mới rỉ á, thì mình có thể tháo ra xong rồi mình thay mỡ bò mới, rồi thay những cái bút mới, rồi cắm những cái klem mới vô, thì cũng có thể làm tất cả ở nhà làm được nha các bạn. Bắt đầu mình sẽ đục cái này ra, thì cái đồ nghề đục là như vậy. Đây cái dàn của nó là như vậy nha các bạn. Cái phần đây nó tròn dưới nè, phần này dẹp nè, mình đưa vô đây nè. Đó, mình đưa đây mình đục vô để mình nâng nó lên. Đó, mình đục cao lên một chút để tránh những cái răng cưa ở trên cái axle đó, để mình khi mình dặn nó ra nó không ăn vô răng, nó làm hư cái axle là mình phải mua lại cho khách hàng thì không muốn. Đó, bây giờ mình lấy con ốc socket 10-30 mình dặn ra. Đây mình tháo ốc ra nè các bạn, rồi sau đó mình tháo con ốc ở đây giữ cái ABS cảm biến ở bên phía trước. Rồi mình tháo 3 con ốc ở đây, 1, 2, 3 đây, rồi bắt đầu mình nảy nó ra. Đó, này nó ra thấy không, chạy ra đó. Rồi mình đưa cái này qua một bên, bắt đầu mình lấy xà beng mình nảy nó ra. Nảy đây là các bạn, cái nước đầy chưa, mỡ bò ra đầy luôn. Mỡ bò nó có pha với nước nên nó vậy đó.
nó rỉ nè, mỡ bò đó. Và nếu như ở nhà các bạn thay nguyên một cây luôn á thì dễ, thì giờ mình chỉ bỏ cây mới vô y chang như nãy mình tháo ra như thế nào á. Còn bữa nay á, thì mình sẽ thay cái cao su phía trong nè, cái bên trong nè, cái bên ngoài nè. Cái bên ngoài thì ít khi nó bị bể lắm, cái bên trong nó hay bể nè. Cái bên trong nó bị bể thì mình thay nè, thì mình chỉ cần tháo này ra rồi mình bỏ mỡ bò mới vô, mình chùi sạch sẽ, bỏ mỡ bò mới vô với nếu như các bạn làm ở nhà mình thay nguyên cây luôn á thì mình chỉ bỏ vô thôi là xong rồi. Mình bỏ ra mình làm y chang như nãy đó, rồi mình siết con ốc lại khoảng chừng 170 foot pound cho đến 220 foot pound tùy lại xe. Còn bữa nay mình sẽ thay cái cục cao su này nè, cái bên trong nè, cái bên ngoài thì nó không sao. Đây cái phần ở đây, cái bên trong nè, rồi nó cho mấy cái đồ kẹp sắt mới nè, rồi mỡ bò mới nè. Đồ nghề thì mình cần cho xe Toyota là thường là cái này nha các bạn. Cái loại này để mình mở cái phía trên nè, rồi cái loại này để mình kẹp cái phía dưới đây nè. Rồi cái dòng này, dòng ở phía dưới mình đã lấy ra rồi nè, giờ lấy cái dòng ở trên này các bạn. Dễ lắm, có đồ nghề là làm dễ. Kẹp vô thôi, nó bung ra không. Nếu mình không có thì mình dùng lại cũng được, nhưng mà mình mua cái này của Toyota thì nó cho mới hết. Bây giờ mình chỉ lấy cái cao su này xuống thôi, mình đưa cái này ra. Đây mình lấy cái phần nó ra rồi các bạn, thì mình sẽ lau chùi mỡ bò trong đây, và mình sẽ lấy cái phần này ra. Ở trong đây nó có cái dòng snap ring nè, nó giữ lại ở trong đây nè. Mình lấy này ra xong mình lôi 3 cục này ra, này bạc đạn này các bạn, phải để cho nó giữ dính với nhau nha. Rồi mình sẽ lấy cái cao su này lên, rồi mình thay mỡ bò, mình chùi sạch sẽ, mình thay mỡ bò. Đây là số phụ tùng number nha, nếu các bạn muốn biết. Nói ra. Đây là cao su mới. Đây mấy cái dòng đây nè, dòng mỡ bò này các bạn. Đúng là họ cũng đưa dư cho mình hết á. Rồi cái này mình sẽ lấy ra cho các bạn xem luôn. Nè, họ cho mình cái vòng sắt khác nè, cái này là để ở đây nha các bạn. Đây nè, này đi vô trong hộp số. Rồi còn cái dòng sắt này á nè, nó ở đây nè các bạn. Rồi cái phần này nè các bạn, nó vô đây nha. Còn phần lớn này là bên ngoài, nhớ không các bạn, nhớ không? Đây nè, này nó có nè, nó có số nè, cái dòng lớn nó có số nè các bạn. 9009. Số lớn hơn thì cái dòng đường kính nó sẽ lớn hơn, số nhỏ hơn thì đường kính nó sẽ nhỏ hơn. Đây cái dòng snap ring cũ đây các bạn, mình dùng cái đồ nghề này nè, cái kim này nè, mình banh nó ra. Bây giờ mình sẽ đục cái này lên, nhớ là đừng cho nó rớt ra nha các bạn. Bạc đạn không bên trong đây nó mà rớt ra cái là mình phải thay cái mới đó. Rồi các bạn đóng lên từ từ, nó sẽ ra thôi, nhớ là đúng vô cái mặt của nó nha, đừng có để ngược lại, để mình có thể làm dấu thì tốt nhất. Đó, mình đóng lên từ từ nó sẽ ra. Mình để đây. Giờ mình chùi sạch sẽ này nọ xong mình sẽ bỏ mỡ bò mới vô thôi. Trước tiên mình bỏ cao su mới vô cái vòng kẹp vô ở phía dưới nè, vô trước, rồi sau đó mình sẽ bỏ
Rồi sau đó mình sẽ bỏ cái này vô lại. Giờ mình ấn xuống từ từ, rồi mình bỏ cái vòng snap ring ở cái phần này nè các bạn, để vô đây để cho nó khỏi có tuột ra. Đó, các bạn nhìn thấy mình bỏ cái vòng snap ring mới vô nè, nó phải vô trong cái rãnh của nó nha. Rồi cái bút này nè, mình để đúng của chiều của nó. Rồi bây giờ mình làm sạch cái này xong, mình bỏ mỡ bò mới vô đây, rồi mình bỏ vô lại. Đó, 3 bịch mỡ bò nhỏ vô đây. Rồi mình sẽ gắn vô đây thôi. Cái phần cái kẹp ở phía dưới này mình phải dùng cái đồ nghề giống vậy nè các bạn. Mình kẹp vô thì nó sẽ sát, nó sẽ chặt. Rồi mình để vô xe là xong nha các bạn. Đó là cách thức mà mình thay axle và cái trục này nè, và cái cục cao su. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Mình hẹn các bạn ở video tới. Bye bye.